Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tập trước, nhân lúc Lão Tú Tài, Lý Bảo Bình và Trần Bình An ra ngoài mua sách, thiếu niên Thôi Sàm đã tranh thủ dọn dẹp nốt tàn cục trong chuyến đi đến Hoàng Đình Quốc này. Những nhân vật còn sót lại như quận thủ Ngụy Lễ, chủ nhân của Thu Lô khách sạn là Lưu Gia Huệ cũng đã được sắp xếp cho một kết cục vô cùng lâm ly bi đát. Đảm bảo cho hai người này đau khổ đến mức sống cũng không ổn mà mất cũng không xong. Đây cũng chỉ là một việc còn con mà Thôi Sàm làm để thời gian trong khi chờ đợi Lão Tú Tài rời đi mà thôi. Thế là ngay khi vừa cảm nhận được Văn Thành đã đi xa, thiếu niên Thôi Sàm liền rón rén trở về khách sạn. Trên mặt hắn vẫn còn vương chút vẻ đắc chí vừa lòng. Hắn thầm nghĩ, không có tu vi thì đã sao, chẳng phải lão tử vẫn có thể xoay những kẻ xuẩn kia như trong chóng trong lòng bàn tay đó ư? Bên trong sân, Trần Bình An đang thỉnh giáo Lý Bảo Bình về việc kiến tạo phần mộ cho những gia đình giàu sang. Xem rốt cuộc có những quy tắc và lưu ý gì đặc biệt. Sở dĩ hỏi như vậy là vì Trần Bình An luôn nung nấu ý định sau này khi có tiền nhất định phải tu sửa lại ngôi mộ nhỏ của cha mẹ, nơi vốn dĩ đến một tấm bia cũng không có, sao cho thật khang trang và đàng hoàng một chút. Bất chợt, Trần Bình An nhớ lại một chuyện liền hỏi tiểu cô nương rằng chữ Sàm trong tên của Thôi Sàm rốt cuộc viết như thế nào. Lý Bảo Bình đương nhiên là biết, cô bé dùng ngón tay vạch từng nét lên bàn đá cho cậu xem. Trần Bình An nhìn theo rồi buột miệng cảm thán một câu, cái chữ này viết khó như vậy sao? Mà lúc này, tại phía sau lưng hai người không xa, có một thiếu niên Thôi Sàm mồ hôi vã ra như tắm. Hắn tự hỏi có phải báo ứng đến quá nhanh hay không khi mà hắn vừa mới định làm chút chuyện xấu nhỏ. Lão Tú Tài chẳng phải vừa mới rời đi sao? Vậy mà Trần Bình An, cái tên còn quan tâm thủ lạt hơn cả mình này, đã bắt đầu chuẩn bị vung tiền xây mộ và viết văn bia cho mình rồi sao? Trần Bình An quay đầu lại thì nhìn thấy thiếu niên áo trắng đang đứng ngây ra như phỗng ở đằng kia. Thế là Thôi Sàm liêm 304 cẳng chạy dễ đất đi sửa lại những việc xấu xa mà hắn vừa mới làm khi nãy. Vừa rồi chỉ là một tiết mục nho nhỏ giải trí trước khi đến với sự kiện chính của tập 16 này. Hiện tại là thời điểm mà Trần Bình An và Thôi Sàm đã rời đi sau khi đưa đám Lý Bảo Bình đến Sơn Nhai Thư viện tại kinh thành của Đại Tùy. Đầu tiên phải nói nhanh qua một chút về chiến trường của sự kiện lần này. Sơn Nhai Thư viện là do Tề Tịnh Xuân sáng lập. Hiện tại, người giữ chức vụ Sơn trưởng là lễ bộ thượng thư của Đại Tùy. Phó Sơn trưởng tên là Mao Hiểu Đông, ông là đệ tử ký danh của Văn Thánh, gọi Tề Tịnh Xuân là sư huynh, cảnh giới hiện tại là Nguyên Anh cảnh đỉnh phong. Trong phạm vi kinh thành của Đại Tùy có thể phát huy ra chiến lược của tu sĩ Ngọc Pháp cảnh. Chiến lược mạnh nhất của Đại Tùy hiện tại là lão tổ tông của hoàng đế, cảnh giới để lộ ra là Ngọc Pháp cảnh, không phải là tu sĩ chuyên về sát phạt. Và cuối cùng là tay đấm chính bên phe phản diện của sự kiện lần này là lão thái giám đã xuất hiện trong phần 1 hoạt hình kiếm lai, người đã đánh trọng thương Ninh Diêu đấy các bạn. Lão ta khi mượn nhờ hộ quốc đại trận có thể đấm ngang cơ với một võ phu chín cảnh. Sự kiện lần này xoay quanh tâm điểm là các học sinh mới chuyển đến Sơn Nhai Thư viện, đó là Lâm Thủ Nhất. Đây là một học sinh giỏi nhưng mà thi thoảng lại cúp học đi tu luyện đạo pháp. Vì tư chất tu luyện cao nên được một lão tiên sinh bảo kê, thế là không ai dám làm gì thanh niên này. Tiếp đó là Lý Bảo Bình, tiểu cô nương này đáng yêu, hoạt bát, lại còn xinh đẹp. Mỗi tội là nàng bỏ học như cơm bữa, chịu phạt chép sách giống như là uống nước. Lúc đi học cũng không tập trung nghe giảng, lúc nào cũng làm việc riêng, khiến cho các lão già dạy học chỉ có thể bó tay không biết đối phó với nàng thế nào. Bởi vì nếu phạt tiểu cô nương chép sách thì nàng đã chép xong từ tối hôm trước, mà hỏi nàng về bài học thì tiểu Bảo Bình đã sớm học xong rồi. Nhỡ chẳng may, tiểu cô nương lại hỏi những kỳ gì kỳ quái không có trong sách, ví dụ như tại sao con muỗi bay giữa trời mưa to lại không bị dính nước mưa, thì các lão tiên sinh dạy học cứng miệng ngay. Thứ ba là Lý Huệ, tiểu tử này là thành thật nhất trong ba người, rất chăm học, chỉ có điều là tiếp thu chậm và hay ngủ gật thôi, cho nên đến cuối cùng tiểu tử này lại trở thành mục tiêu nhắm vào của những kẻ mang ý đồ xấu. Mở màn cho sự kiện nhất phu địch quốc lần này là việc những con rối mà A Lương đưa cho Lý Huệ đã bị mất. Chuyện xảy ra như sau. Có một ngày, Lý Huệ chạy đến chỗ Lâm Thủ Nhất vừa khóc vừa nói, Lâm Thủ Nhất, con rối của ta không thấy đâu nữa, có người trộm mất rồi. Lâm Thủ Nhất bình tĩnh hỏi, không phải là ngươi đánh rơi đâu đó chứ? Lý Huệ lắc đầu nguầy nguậy, không có khả năng. Học xá của ngươi có mấy người ở? Tính cả ta là 4, có đối tượng nào nghi vấn không? Lý Huệ vẫn tiếp tục lắc đầu. Lâm Thủ Nhất cau mày suy nghĩ. Cuối cùng, cậu dạy Lý Huệ về học xá của mình, từ dưới đáy danh sách lấy ra mấy tờ ngân phiếu đưa cho Lý Huệ. Số tiền này là do trước đây gia tộc cậu gửi đến Trầm Đầu Địch ở Hồng Trúc Trấn. Lý Huệ bối rối nói, ngươi làm gì vậy? Ta chỉ cần con rối của ta thôi, ta đâu có cần tiền. Lâm Thủ Nhất giải thích, ngươi quay lại học xá, cứ nói với những người cùng phòng rằng ngươi đã không may làm rơi con rối ở chỗ này chỗ kia. Tóm lại là ngươi cứ bịa đại ra một chỗ nào đó, rồi bảo ai giúp ngươi tìm lại được con rối, ngươi sẽ thưởng cho người đó số tiền này. Lý Huệ ngơ ngác hỏi, làm thế này mà cũng được sao? Lâm Thủ Nhất bất đắc dĩ đáp, cứ thử xem sao đã. Ngày thứ hai, Lý Huệ hớn hở chạy đi tìm Lâm Thủ Nhất, cái cách đó thật sự có hiệu quả rồi. Nhưng mấy ngày sau đó, mấy con số của Lý Huệ lại mất tích. Bây giờ thì tiểu tử này đã biết được ai là kẻ trộm, nhưng mà hắn đòi lại không được, đã thế còn bị ba tên kia đánh hội đồng.
Đến khi Lý Bảo Bình mang theo tường phù đến ứng cứu, đánh cho 3 thằng nhóc kia đến mức mẹ nhận không ra, rồi yêu cầu chúng trả lại đồ cho Lý Huệ. Chuyện này từ đây trở đi càng lúc càng có xu hướng nghiêm trọng, bởi vì 3 kẻ bị Lý Bảo Bình cho ăn no đòn kia lần lượt là con cháu dòng chính của Thượng Trụ Quốc, Hoài Viễn Hầu và dòng tộc lớn nhất Đại Tùy là Sở Gia tại quận Nam Tuyền. Nổ phát súng đầu tiên là người của Sở Gia, lấy cớ tranh giành nữ tử để ra tay với Lâm Thủ Nhất, khiến cho thiếu niên này bị thương nặng. Để đáp lại thì Tạ Tạ là người xuất thủ, đem kẻ này đánh đến gần tàn phế. Sau đó là người của Thượng Trụ Quốc ra sân, kẻ này tên Lý Trường Anh, có danh hiệu là hiền nhân của thư viện. Nên biết rằng hiện tại Phó Xuân trưởng Mao Hiểu Đông cũng chỉ có danh hiệu là hiền nhân mà thôi. Lý Trường Anh có cảnh giới là Động Phủ cảnh, lại thêm một người hộ đạo là kiếm tu Quan Hải cảnh, cho nên vừa ra tay đã có thể hoàn toàn áp chế nhóm người Lý Bảo Bình, Lý Huệ, Lâm Thủ Nhất và Tạ Tạ. Tưởng rằng quả đắng của toàn bộ chuyện này đến cuối chỉ còn cách tự cắn răng chịu đựng thì Vu Lộc xuất hiện. Vừa tới, hắn mỉm cười nói: "Đừng trách ta tới chậm, trước đó ta thấy các ngươi vẫn có thể ứng phó được." Lâm Thủ Nhất lại nhắm nghiền mắt lại, rõ ràng là không mấy chào đón vị di dân họ Lô đầy tâm cơ này. Vu Lộc đối với thái độ đó cũng không hề nổi giận, chỉ thốt lại nụ cười rồi nói: "Ta đến đây lần này là muốn hỏi một câu, nếu như Trần Bình An ở chỗ này, hắn sẽ làm thế nào?" Lý Huệ không khỏi nhớ lại trận phong ba trên chuyến đò sông Tú Hoa, thấp giọng đáp: "Trần Bình An sẽ trước tiên giảng đạo lý một cách tử tế." Lý Bảo Bình thì đầy vẻ phấn chấn, giảng đạo lý xong, nếu đối phương vẫn cứ cái kiểu ngoài mặt thì có vẻ hiểu chuyện, nhưng thực chất lại chẳng thèm nói lý lẽ, thì tiểu sư thúc sẽ dùng nắm đấm để giảng đạo lý thêm một lần nữa. Khóe miệng Lâm Thủ Nhất khẽ nhếch lên một chút, nhưng vẫn không hề động đậy. Vu Lộc ồ lên một tiếng: "Vậy thì ta hiểu rồi." Thiếu niên cao lớn cứ thế quay người rời đi, phong thái ung dung tự tại như mây trôi nước chảy. Không biết là vọng phu 6 cảnh Vu Lộc sẽ một địch hai mà đối đầu với nho tu Động Phủ cảnh Lý Trường Anh và người hộ đạo là kiếm tu Quan cảnh ra sao. Tất cả sẽ có trong tập 17. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.